Hello, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của tôi. Và trong video clip ngày hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục đến với series kiểm thử sức mạnh của các sĩ quan trong trò chơi game Warpath. Và video clip ngày hôm nay chúng ta sẽ đem lên bàn cân, đó chính là anh chàng vừa mới xuất hiện ở trong phiên bản 12.5 dành cho các đơn vị bộ binh. Đây có lẽ là nhận được sự chờ đón của rất nhiều game thủ, đặc biệt là những game thủ liên quan đến bộ binh. Và trong video clip này thì mình sẽ kiểm thử khả năng bắt cặp của anh chàng này với các sĩ quan khác được triển khai trên đơn vị bộ binh khi tấn công vào các đơn vị xe tăng hạng nhẹ và trực thăng của kẻ thù, để tìm ra xem anh chàng này đi kèm với sĩ quan nào thì sẽ là hợp lý nhất. Và trong bài kiểm thử của mình thì sẽ bắt cặp với lần lượt các sĩ quan là Margarita, chú gấu sứ giả hòa bình Hero of Peace, anh chàng Lonesome Star, sau đó là đến anh chàng Hoàng Kim Thần Ưng này, Lãng Tử Phiêu Bạt này, Óc Đỏ này. Ngoài ra thì trong bài kiểm thử này mình sẽ cố gắng đi kèm với một sĩ quan mới xuất hiện ở phiên bản 12.5 nữa, đó là Mullion. Đấy, thì đấy là sơ qua những cái cặp tướng, cặp sĩ quan sẽ đi kèm trong bài kiểm thử này của mình. Và các bạn cố gắng theo dõi đến phần cuối của video clip thì mình sẽ có một cái bảng tổng hợp để cho các bạn xem chi tiết về khả năng gây ra sát thương, khả năng phòng thủ và tiêu diệt kẻ địch nó sẽ của các sĩ quan này nó sẽ như thế nào nhé. Rồi, bây giờ đừng quên để lại một nút like, share và subscribe channel của mình, hoặc là để lại một phần bình luận liên quan đến các cặp bài kiểm thử khác các bạn đang muốn xem nó sẽ như thế nào nhé. Rồi, let's go. Cut to the chase, everyone give me some space. Don't fall out, we fall into place. Every step walking with grace, amen. Keeping my foot off the brakes. Impact, I'm ready to brace. We fall down and land on our face, just to get up and finally escape. Wait, boom, boom. Baby, I'm trying to get paid. Legends don't die in a grave. They live through the story they made, okay? Boom, boom. Baby, I'm trying to get paid. Legends don't die in a grave. Hey, legends don't die anyway. I was working on a play today. Body bags covered away. I paved, zipped up like a bathing ape. How many of us then came and stayed? Not too many. I've been staying awake to get it and get right on every mistake. I give them a bite, they taking a plate. It's all been a feeling that I couldn't shake. So I just keep killing till I'm at the gates. We straight, we treat them like worms in a lake. They bake, just give me a drum and a bass. I skate and grind till I'm numb in the face, okay? Don't fuck up my day. Don't talk about clutch, I got ice in my veins. I'm colder than Trey, I stick to the code. I'm glitching the game. I do anything for the win at the end of the day. I gotta cut to the chase. Everyone give me some space. Don't fall out, we fall into place. Every step walking with grace, amen. Keeping my foot off the brakes. Impact, I'm ready to brace. We fall down and land on our face, just to get up and finally escape. Wait, boom, boom. Baby, I'm trying to get paid. Legends don't die in a grave. They live through the story they made, okay? Boom, boom. Baby, I'm trying to get paid. Legends don't die in a grave. Legends don't die anyways. Boom, boom. Baby, I'm trying to get paid. Legends don't die in a grave. They live through the story they made, okay? Boom, boom. Baby, I'm trying to get paid. Legends don't die in a grave. Legends don't die anywhere. Light me up, don't you stop. 'Cause tonight, it's on the line. Show me how you get on down. Close my eyes, take me for a ride. Như vậy là các bạn đã có cơ hội được chiêm ngưỡng cái phần thưởng
khả năng tấn công và phòng thủ của anh chàng Rogue mới xuất hiện ở trong phiên bản 12.5 khi đi kèm với các sĩ quan. Và mình đã thống kê tổng hợp tất cả cái phần tham số, các thông số kỹ thuật của các cái báo cáo chiến đấu vào một cái file Excel để các bạn dễ nhìn nhất. Đầu tiên là bài kiểm thử của anh chàng ngôi sao cô đơn, sau đó đến Margarita, sau đó đến cô nàng Lady Shadow cũng sẽ xuất hiện ở trong phiên bản 12.5 này, và chú gấu sứ dọa hòa bình cộng với tóc đỏ Hoàng Kim Thần Ưng, và cuối cùng là anh chàng lãng tử phiêu bạt. Thì như các bạn có thể được nhìn thấy ở đây là chúng ta có cái sĩ quan mà có khả năng kết liễu đối thủ nhanh nhất, là các bạn có thể để ý ở phần thời gian này, đó là Lady Shadow và tóc đỏ là hai cái sĩ quan có khả năng kết liễu được 3 cái mục tiêu đó rất nhanh, chỉ trong vòng 37 giây thôi. Và anh chàng lãng tử phiêu bạt là ở giây thứ 38, Margarita là 41 và chú gấu sứ giả hòa bình là 42. Trong khi đó thì Hoàng Kim Thần Ưng và anh chàng ngôi sao cô đơn đứng ở cuối của vị trí của bảng xếp hạng. Thì như thế này chúng ta thấy là khả năng sức mạnh của cô nàng Lady Shadow sắp tới, và nó tương đương với một vị sĩ quan ở trong quầy rượu là tóc đỏ và anh chàng lãng tử phiêu bạt. Thì thực ra là 37 giây và 38 giây nó không chênh nhau là nhiều lắm, nhưng mà lên đến 40 giây, 41 giây nó đã là một cái con số khác rồi. Đó. Ở đây thì mình dùng một đơn vị bộ binh khỏe hơn 3 cái đơn vị xe tăng kia. Đấy, nhưng trong thực tế chiến đấu, nếu như chúng ta mà đánh lâu dài ở trên chiến trường thì sẽ thấy cái thời gian này nó cực kỳ khác biệt các bạn nhé. Rồi tiếp theo là đến khả năng gây ra sát thương bằng kỹ năng sĩ quan. Thì các bạn lưu ý cái phần sát thương này nó tỷ lệ nghịch với khả năng gây ra sát thương bằng đòn tấn công thường, là bởi vì tổng lượng độ bền của 3 đơn vị trong cái bài kiểm thử nó không đổi. Cho nên nếu như chúng ta tăng lượng sát thương gây ra bằng sát thương kỹ năng sĩ quan thì dĩ nhiên cái khả năng gây ra sát thương bằng các đòn tấn công thường nó sẽ bị giảm đi. Cho nên các bạn có thể nhìn thấy đây là với ngôi sao cô đơn, anh chàng này gây ra một lượng sát thương kỹ năng sĩ quan lên đến 105 triệu điểm. Sau đó là đến cô nàng tóc đỏ, cuối cùng tiếp theo là đến Margarita, và Lady Shadow chỉ là người đứng ở vị trí thứ 4 trong cái bảng xếp hạng này thôi. Đối với những phần sát thương vật lý thì các bạn có thể thấy là anh chàng này đi kèm với chú gấu sứ giả hòa bình cho một lượng sát thương vật lý lên đến 71,4m. Sau đó là anh chàng lãng tử phiêu bạt, và tiếp theo là đến Hoàng Kim Thần Ưng và Lady Shadow. Thế thì ở đây nhìn vào cái bảng tổng hợp này, các bạn hoàn toàn có thể nhìn thấy được là cái cô nàng Lady Shadow của chúng ta có khả năng vừa gây ra được lượng sát thương bằng kỹ năng sĩ quan, nhưng lại vừa gây ra được lượng sát thương từ đòn tấn công thường khá là hợp lý. Trong đó có 3 cái sĩ quan mà nằm ở chính giữa này này. Đó là mình đang bôi đậm lên để các bạn nhìn thấy ấy, là đến từ Hoàng Kim Thần Ưng. Đó, đến từ Hoàng Kim Thần Ưng, Lady Shadow và Margarita là đều có khả năng cân bằng nhất. Trong khi đó thì ngôi sao cô đơn và tóc đỏ là những sĩ quan có khả năng gây ra sát thương kỹ năng sĩ quan lớn nhất. Và cuối cùng là với đòn tấn công thường thì anh chàng sứ giả hòa bình cộng với lại lãng tử phiêu bạt là những người có khả năng gây ra những đòn tấn công bằng tay nhiều nhất trong cái bài kiểm thử này. Và đối với khả năng chịu đựng sát thương thì cái này nó tỷ lệ thuận với thời gian mà địch tồn tại càng ít, đơn vị bộ binh của mình tiêu diệt địch càng nhanh thì cái lượng sát thương của các đơn vị kẻ địch gây lên đơn vị bộ binh của mình càng ít. Đó, cái này nó là tỷ lệ thuận với nhau thôi. Cho nên là cái điểm mà chúng ta có thể nhìn thấy ngay là cô nàng Lady Shadow sở hữu một lượng bị gây sát thương lên cái đơn vị bộ binh của mình ấy, là nó chỉ có 4,24m thôi. Đồng nghĩa với việc là sát thương gây ra cho kẻ địch nó nhiều hơn, hoặc là khả năng phòng thủ của cô nàng này nó tốt hơn. Mình nói chung nó là như vậy, bởi vì lượng hấp thụ sát thương của cô nàng này là 4,24m. Ở anh chàng ngôi sao cô đơn chúng ta còn có khả năng gây ra được một lớp khiên nữa lên đến 2,74m. Nếu như tính cả cái lớp khiên này cộng với lượng sát thương mà anh ta phải hứng chịu cộng vào, bởi vì thực ra là cái lượng khiên này nó cũng là lượng độ bền thôi. Đấy, thì thực ra anh ta đang phải hứng chịu lên đến con số là hơn 7m lượng sát thương đập vào cái người của anh ta, đúng không ạ? Đấy, sở dĩ là anh ta tiêu diệt kẻ địch nó lâu nhất lên đến 50 giây. Đấy, 50 giây mới tiêu diệt xong, cho nên là đồng nghĩa với việc là anh ta phải hứng chịu nhiều sát thương nhất có thể. Đó, thế nên là
trong cái bài kiểm thử này các bạn cứ căn cứ vào cái khoảng thời gian mà kết liễu kẻ địch nhanh nhất thì đồng nghĩa với việc là mình phải chịu ít sát thương nhất. Đó là cái lập luận khá là chính xác. Ok, rồi thì dựa vào cái bảng tổng hợp này thì các bạn có thể chụp lại cái màn hình này, hoặc là sau đó là các bạn có thể tua lại video clip, sau đó là nghiên cứu lại các phần báo cáo chiến đấu và tự mình đưa ra nhận định của riêng mình. Để từ đó tìm được các cặp bài sĩ quan dành riêng cho các đơn vị bộ binh nhá. Còn thực tế thì đây chỉ là một bài kiểm thử ở trong phòng thí nghiệm thôi. Ngoài chiến trường kia, các cái đối thủ của chúng ta nó có sự khôn khéo, nó có khả năng, nó có năng lực mạnh hơn các cái đơn vị lính ở trong cái bài kiểm thử này rất nhiều. Cho nên là việc sử dụng tốt một đơn vị bộ binh thì chúng ta còn có phải thể hiện ở kỹ năng của người dẫn dắt các cái đơn vị bộ binh này nữa. Rồi, hy vọng là với những cái thông tin như vừa rồi thì các bạn đã có thể là tự mình với những cái thông tin như vừa rồi thì hy vọng đã cung cấp cho các bạn một cái nền tảng cơ sở để chúng ta có thể lựa chọn được các sĩ quan dành cho các đơn vị bộ binh nhé. Còn hẹn gặp lại các bạn ở trong một cái video clip gần nhất liên quan đến việc xây dựng đội hình bộ binh dành cho người chơi từ đầu, để thay thế cho những cái video clip đã cũ của các phiên bản trước. Ok, rồi bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip tiếp theo. Goodbye.